CPU KCL3 là gì? KCL3 có phải càng lớn càng tốt? Đây là poster quảng bá của AMD ra sân 7800X3D trong một khoảng thời gian khá dài trước khi 7900X3D và 7950X3D ra mắt. Nó được mệnh danh là CPU chơi game mạnh nhất trên thị trường. Hiệu năng chơi game của nó tuy không thể áp đảo hoàn toàn Intel Core i9 13900K, nhưng trong phần lớn tựa game, nó vẫn duy trì được lợi thế dẫn trước. Điều đáng nói là 7800X3D thực chất chỉ là phiên bản nâng cấp của 7700X, trong khi 7700X vốn chỉ có hiệu năng ngang ngửa Core i5 13600K. Vậy rốt cuộc 7800X3D đã được nâng cấp điều gì mà từ một CPU ngang tầm 13600K lại có thể đủ sức đối đầu với 13900K? Câu trả lời chính là bộ nhớ đệm cấp 3. Vậy KC thực chất là gì? Nó hoạt động theo nguyên lý nào? Và trong quá trình CPU vận hành, nó đóng vai trò gì? Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Đã nói đến nguyên lý và cơ chế hoạt động, thì chắc chắn nội dung sẽ hơi khó nhằn, nhưng đừng lo, mình sẽ cố gắng giải thích bằng ngôn ngữ đơn giản đến mức học sinh tiểu học cũng có thể hiểu. Muốn nói về KC, thì trước tiên cần hiểu sơ lược nguyên lý hoạt động của máy tính. Vào cuối những năm 1940, nhà toán học nổi tiếng John von Neumann đã đề xuất một kiến trúc máy tính được chấp nhận rộng rãi, đó chính là kiến trúc von Neumann. Ông chia máy tính đa dụng thành 3 hệ thống: bộ nhớ dùng để lưu trữ dữ liệu và lệnh, bộ xử lý trung tâm dùng để giải mã và thực thi lệnh, thiết bị vào và thiết bị ra. Cho đến tận ngày nay, đây vẫn là nền tảng của hầu hết các máy tính hiện đại. Trong đó, bộ nhớ ngày nay tương ứng với RAM và ổ cứng, còn CPU chính là bộ xử lý trung tâm mà chúng ta quen thuộc. Tuy nhiên, CPU mà von Neumann đề cập không hoàn toàn giống con chip CPU chúng ta mua hiện nay. Theo thiết kế ban đầu của von Neumann, CPU chỉ bao gồm phần giải mã và thực thi lệnh, tức là các nhân xử lý bên trong chip. Nhưng theo thời gian, khi kích thước transistor ngày càng thu nhỏ và hiệu năng chip ngày càng tăng, các nhà sản xuất đã tích hợp ngày càng nhiều chức năng vào cùng một con chip chứa CPU, ví dụ như bộ nhớ đệm L3, nhân đồ họa tích hợp, mạch điều khiển điện áp. Những thành phần trước đây vốn nằm trên bo mạch chủ, giờ đều có thể tích hợp trực tiếp vào bên trong chip. Vì vậy, CPU ngày nay chỉ là thành phần quan trọng nhất bên trong con chip. Tuy nhiên, để phù hợp với cách gọi quen thuộc của mọi người, từ đây về sau, mình vẫn sẽ gọi cả con chip là CPU. Phần cuối cùng trong kiến trúc von Neumann là thiết bị vào và thiết bị ra. Thiết bị vào gồm chuột, bàn phím, marker dâu, thiết bị ra gồm màn hình, loa, tai nghe. Ngoài việc định nghĩa cấu trúc máy tính, kiến trúc von Neumann còn mô tả chu kỳ lệnh gồm 4 bước: đọc lệnh và dữ liệu từ bộ nhớ, giải mã lệnh và dữ liệu, thực thi lệnh, ghi kết quả trở lại bộ nhớ. CPU có thể thực hiện bao nhiêu chu kỳ lệnh như vậy trong một giây, thì đó chính là xung nhịp của CPU. Đây cũng chính là con số GHz mà chúng ta thường thấy trên poster quảng cáo. Ví dụ, 3,9 GHz, có nghĩa là CPU có thể thực hiện khoảng 3,9 tỷ chu kỳ lệnh mỗi giây. Từ đó có thể thấy, quá trình hoạt động của CPU là một quá trình liên tục đọc và ghi dữ liệu, lệnh từ bộ nhớ, thậm chí có những dữ liệu và lệnh còn phải được đọc đi đọc lại rất nhiều lần, nhưng tốc độ đọc ghi và khả năng xử lý của CPU và RAM lại không giống nhau. Nói đơn giản, CPU xử lý nhanh hơn rất nhiều, còn RAM thì chậm hơn tương đối. Vì vậy, nếu CPU liên tục truy xuất trực tiếp dữ liệu từ RAM, thì hiệu suất sẽ rất thấp. Do đó, giải pháp thông thường là đặt thêm một lớp bộ nhớ đệm giữa CPU và RAM. KC dùng để làm gì? Mình sẽ lấy một ví dụ để mọi người dễ hình dung. Chắc hẳn ai cũng từng đi du lịch các khu danh lam thắng cảnh. Ở nhiều nơi, xe khách của các đoàn du lịch không được phép chạy thẳng vào bên trong khu tham quan, mà chỉ được dừng ở trung tâm đón khách. Muốn vào bên trong, du khách phải chuyển sang xe trung chuyển của khu du lịch. Tại sao phải đổi sang xe trung chuyển? Mình chỉ có thể nói vui rằng, cũng giống như nhiều thiết bị điện tử của chúng ta, hai hệ thống không tương thích, nên phải có một bộ chuyển đổi mới hoạt động được. Đương nhiên, bộ chuyển đổi này còn phải thu thêm tiền nữa. Đây chỉ là ví dụ minh họa thôi, mọi người đừng xem là thật nhé. Bây giờ chúng ta quy đổi, điểm xuất phát của du khách là RAM, khu du lịch là CPU, du khách là dữ liệu, xe khách của công ty du lịch là khả năng chuyển dữ liệu của RAM, xe trung chuyển là khả năng xử lý dữ liệu của CPU, xe khách chở được rất nhiều người mỗi chuyến, nhưng chạy chậm hơn, xe trung chuyển nhỏ hơn, mỗi chuyến chở ít người hơn, nhưng chạy nhanh hơn rất nhiều. Nhiệm vụ của chúng ta là đưa du khách từ điểm xuất phát đến khu du lịch, rồi đưa họ trở về an toàn. Nếu CPU đọc dữ liệu trực tiếp từ RAM thì sẽ xảy ra tình huống như sau. Mặc dù xe khách có thể chở 40 người mỗi chuyến, nhưng xe trung chuyển chỉ chở được 10 người. Để khớp với xe trung chuyển, chiếc xe khách 40 chỗ cũng chỉ có thể chở 10 người mỗi chuyến, lãng phí tới 30 chỗ ngồi. Không chỉ vậy, tần suất hoạt động của hai loại xe cũng khác nhau. Giả sử, xe khách 3 phút có một chuyến, còn xe trung chuyển 2 phút có một chuyến. Như vậy, xe trung chuyển sẽ thường xuyên phải nằm chờ ở trung tâm đón khách để đợi xe khách đến, gây lãng phí rất lớn. Lúc này, nếu chúng ta xây thêm một khu vực chờ tại trung tâm đón khách, mọi chuyện sẽ khác, nhưng hướng dẫn viên và du khách thường xuyên phải vào khu tham quan, cùng những người chuẩn bị vào, đều sẽ chờ sẵn tại khu vực này. Khi xe trung chuyển vừa đến, là có thể đón khách và xuất phát ngay lập tức.
Trong khi đó, xe khách vẫn có thể chở đủ 40 người một chuyến đến khu vực chợ. Nhờ có khu vực chợ này, cả xe khách lẫn xe trung chuyển đều có thể phát huy hiệu suất cao hơn. Các xe chính là khu vực chợ đó. Nói đơn giản, các xe có tốc độ rất nhanh, có thể lưu trữ những dữ liệu được sử dụng thường xuyên, từ đó giúp CPU không phải liên tục đọc dữ liệu trực tiếp từ RAM, tiết kiệm đáng kể thời gian truy xuất. Vậy tại sao các xe lại nhanh như vậy? Trước hết, các xe nằm ngay bên trong CPU, ở vị trí rất gần các nhân xử lý, trong khi đó, RAM nằm bên ngoài CPU, phải giao tiếp với CPU thông qua bus dữ liệu. Vì các xe được tích hợp ngay trên khuôn chip CPU, nên độ trễ chuyển dữ liệu được giảm xuống mức thấp nhất. Thứ hai, dung lượng của KC rất nhỏ, thông thường chỉ vào khoảng vài chục megabyte, loại lớn nhất cũng chỉ hơn 100 megabyte so với RAM có dung lượng hàng chục, thậm chí hàng trăm gigabyte, thì gần như không đáng kể. Chính vì dung lượng nhỏ, nên KC chỉ lưu trữ những lệnh và dữ liệu được sử dụng thường xuyên. Đồng thời, dung lượng nhỏ cũng đồng nghĩa với tốc độ truy xuất và nạp dữ liệu nhanh hơn. Cuối cùng, để tăng hiệu suất, KC còn được tối ưu ở cấp độ thiết kế và thuật toán, chẳng hạn như KC Lite. Còn KC Lite là gì thì tạm thời chúng ta chưa bàn đến, mình sẽ giải thích ở phần sau. Vậy chênh lệch tốc độ giữa KC và RAM lớn đến mức nào? Chúng ta có thể kiểm tra bằng IDA 64. Thông thường, KC được chia thành 3 cấp, gồm L1, L2 và L3. Cấp càng cao thì dung lượng càng lớn, nhưng tốc độ truy cập cũng sẽ chậm hơn tương đối. Có thể thấy, so với L1, L3 có tốc độ đọc ghi chậm hơn khá nhiều, nhưng vẫn nằm trong cùng một cấp độ hiệu năng. Độ trễ tuy cũng cao hơn đáng kể, nhưng vẫn đủ nhanh đến mức gần như có thể bỏ qua. Tuy nhiên, ngay cả L3, vốn là cấp KC chậm nhất, thì khi so với RAM, tốc độ đọc ghi vẫn nhanh hơn hàng chục lần, còn độ trễ chỉ bằng khoảng 1/5 của RAM. Nói cách khác, KC và RAM hoàn toàn không cùng một đẳng cấp về tốc độ. Đó cũng chính là lý do vì sao chúng ta luôn muốn lưu càng nhiều dữ liệu được sử dụng thường xuyên vào KC càng tốt. Tiếp theo, hãy xem sơ đồ đơn giản về KC trên một CPU đa nhân. KC L1 nằm gần nhân CPU nhất. Vì vậy, mỗi nhân CPU sẽ có một vùng L1 riêng, không chia sẻ với nhân khác. KC L2 trong đa số trường hợp cũng là KC riêng của từng nhân, nhưng cũng có một số thiết kế cho phép nhiều nhân dùng chung. KC riêng có hiệu suất cao hơn, nhưng dễ lãng phí tài nguyên. KC dùng chung tiết kiệm tài nguyên hơn, nhưng hiệu suất thường thấp hơn. Thiết kế theo cách nào còn phụ thuộc vào lựa chọn của các kỹ sư. Còn KC L3 thì gần như luôn là bộ nhớ đệm dùng chung cho tất cả các nhân CPU. Khi CPU cần đọc dữ liệu, nó sẽ kiểm tra theo thứ tự. Đầu tiên là KC L1, nếu không có thì tiếp tục kiểm tra L2, sau đó mới đến L3. Nếu dữ liệu được tìm thấy trong KC, CPU có thể truy cập ngay lập tức. Hiện tượng này được gọi là KC hit. Nếu cả 3 cấp KC đều không có dữ liệu cần thiết, CPU buộc phải lấy dữ liệu từ RAM rồi nạp vào KC trước khi xử lý. Trường hợp này gọi là KC miss. Vì vậy, tăng tỷ lệ KC hit chính là một trong những yếu tố quan trọng nhất để nâng cao hiệu suất CPU. Có rất nhiều cách để cải thiện tỷ lệ KC hit, nhưng phương pháp quan trọng nhất là tận dụng nguyên lý cục bộ của máy tính. Vậy nguyên lý cục bộ là gì? Nguyên lý này được chia thành hai loại, tính cục bộ theo thời gian và tính cục bộ theo không gian. Giả sử, một chương trình có 5 phần dữ liệu liên tiếp là A, B, C, D và E. Nếu chương trình vừa truy cập vào dữ liệu C, thì rất có khả năng trong một khoảng thời gian ngắn sau đó, nó sẽ tiếp tục truy cập lại C nhiều lần. Hiện tượng này được gọi là tính cục bộ theo thời gian. Ngoài ra, nếu chương trình truy cập C, thì cũng rất có khả năng nó sẽ tiếp tục truy cập các dữ liệu nằm gần C, chẳng hạn như A, B, D và E. Đây được gọi là tính cục bộ theo không gian. Vậy CPU tận dụng nguyên lý cục bộ để nâng cao tỷ lệ KC hit như thế nào? Hãy cùng xem quá trình hoạt động của CPU. Như đã nói ở phần trước, khi chương trình cần một dữ liệu nào đó, CPU sẽ kiểm tra xem dữ liệu đó có nằm trong KC hay không. Nếu KC miss, CPU sẽ phải truy cập đến RAM để tìm dữ liệu. Vẫn lấy ví dụ với nhóm dữ liệu A, B, C, D và E. Giả sử lúc này CPU cần dữ liệu C và C đang nằm trong RAM, khi đó CPU phải nạp dữ liệu C từ RAM vào KC rồi mới có thể sử dụng. Tuy nhiên, dựa trên nguyên lý cục bộ, các dữ liệu nằm liền kề C như A, B, D và E cũng rất có khả năng sẽ sớm được CPU truy cập. Vì vậy, khi tìm thấy C, CPU không chỉ nạp riêng C mà sẽ đóng gói và nạp cả một khối dữ liệu liên tiếp gồm A, B, C, D và E vào KC. Nhờ đó, sau khi xử lý xong C, nếu CPU tiếp tục cần truy cập vào A, B, D hoặc E, nó có thể đọc trực tiếp từ KC thay vì phải quay lại RAM để tìm kiếm một lần nữa. Khối dữ liệu như A, B, C, D và E được gọi là KC Lite. Thông thường, một KC Lite có kích thước 64 byte hoặc 128 byte. KC Lite là đơn vị nhỏ nhất, dùng để lưu trữ dữ liệu và lệnh trong KC. Mọi dữ liệu được nạp từ RAM vào KC đều được truyền theo từng KC Lite, chứ không phải từng byte riêng lẻ. Chính cơ chế này giúp tăng đáng kể tỷ lệ KC hit, từ đó cải thiện hiệu suất hoạt động của CPU. Đến đây thì chúng ta đã hiểu khá rõ về nguyên lý hoạt động của KC. Vậy bây giờ câu hỏi đặt ra là, liệu KC càng lớn thì CPU có càng mạnh hay không? Câu trả lời là có, nhưng chỉ trong một số điều kiện nhất định.
Việc tăng dung lượng KC thực sự có thể mang lại tác động tích cực đến hiệu năng CPU. KC lớn hơn, đồng nghĩa với việc có nhiều không gian hơn để lưu trữ các dữ liệu và lệnh thường xuyên được sử dụng. Điều này giúp tăng tỷ lệ KC hit, giảm số lần CPU phải truy cập RAM, từ đó tăng tốc độ đọc dữ liệu và nâng cao hiệu suất xử lý. Vì vậy, trong hầu hết các trường hợp, CPU có dung lượng KC lớn hơn thường sẽ cho hiệu năng cao hơn, đặc biệt là với game. Trong quá trình chơi game, mỗi giây đều phát sinh một lượng dữ liệu khổng lồ và CPU phải liên tục đọc ghi dữ liệu. Trong tình huống đó, bộ nhớ đệm L3 dung lượng lớn có thể cải thiện hiệu năng chơi game một cách đáng kể. Mọi người có thể nhìn vào hình minh họa trong video. Đây là kết quả so sánh hiệu năng chơi game giữa Ryzen 7 7800X 3D và Core i9 13900K. Như đã nói, 7800X 3D thực chất chỉ là phiên bản 7700X, được trang bị bộ nhớ đệm L3 lớn hơn, trong khi 7700X vốn chỉ ở cùng phân khúc với Core i5 13600KF. Nói cách khác, chỉ nhờ tăng dung lượng KC L3, một CPU có hiệu năng tương đương 13600KF lại có thể đạt hiệu năng chơi game ngang ngửa 13900K. Nghe có vẻ rất hấp dẫn, nhưng vấn đề là diện tích bên trong CPU vô cùng quý giá. KC càng lớn thì càng chiếm nhiều không gian trên khuôn chip, đồng thời tiêu tốn nhiều tài nguyên hơn. Hơn nữa, KC cũng không thể tăng mãi mãi. Khi dung lượng KC đạt đến một ngưỡng nhất định, tỷ lệ KC hit sẽ dần bão hòa. Sau thời điểm đó, dù tiếp tục tăng KC thì mức cải thiện hiệu năng cũng không còn đáng kể. Ngoài ra, CPU là một sản phẩm tiêu dùng, mà đã là sản phẩm tiêu dùng thì chi phí sản xuất luôn là yếu tố phải cân nhắc. Các hãng phải tìm cách để càng nhiều người có khả năng mua được càng tốt. Việc tăng dung lượng KC sẽ làm chi phí sản xuất tăng lên, chi phí tăng đồng nghĩa với giá bán cao hơn. Quan trọng hơn, chi phí và hiệu năng không tăng theo tỷ lệ thuận, không phải cứ bỏ thêm bao nhiêu tiền thì hiệu năng sẽ tăng tương ứng bấy nhiêu. Thực tế, đây là một đường cong lợi ích giảm dần. Ví dụ, bỏ ra 50 đồng có thể đạt 60 điểm hiệu năng, nhưng bỏ ra 100 đồng thì có khi cũng chỉ đạt 80 điểm hiệu năng. Vì vậy, dung lượng KC trên CPU là kết quả của sự cân bằng giữa chi phí và hiệu năng, được các kỹ sư tính toán rất kỹ. Đó cũng là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Video hôm nay đến đây là hết. Làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.